Tôi thích ăn mắt cá. Khi mẹ chồng tương lai nghe thấy, lập tức từ quê mang cho tôi một hũ mắt cá muối. Tôi ăn hơn 1 tháng rồi. Trong lần live stream cuối, cô gái ở đầu dây bên kia kinh hoàng nói, bầu này cô có 108 đứa con. Tôi thậm chí không có mang thai kìa. Nhìn vào đôi mắt đen như mực của cô gái, một cơn giận bùng lên trong lòng tôi. Tôi lập tức dập máy. Chuyển chủ đề, trước khi kết thúc, tôi sẽ nhảy một bài mới cho mọi người nhé. Tôi vừa tìm được nhạc, thì yêu cầu kết nối lại hiện lên, vẫn là cô gái thân thần bí bí đó. Tôi vừa định từ chối, đã có một loạt fan mới tràn vào phòng live stream. Sitoji mơ nương tay chút, mình là fan của cô ấy. Cô ấy thần thánh thật đấy. Mình xin thề, nhà mình một thời gian chó cứ sổ vào nhà vệ sinh ban đêm. Tinh linh đại sư nói rằng có thứ bẩn trong đường nước. Kết quả là thật sự tìm thấy một bào thai hỏng trong ống nước. Nói gì thế này hở trời. Tôi dựng tóc gáy vì tin tức trên màn hình. Nhìn vào yêu cầu kết nối vẫn đang nhấp nháy. Tôi như bị ma xui quỷ khiến bấm đồng ý. Vừa kết nối xong, cô gái bên kia liên tiếp đặt hàng loạt câu hỏi. Gần đây cô có hay bị tức ngực, đau bụng dưới không? Thường xuyên khát nước, uống nước mà vẫn không hết khát. Tôi định phản bác, thì nhìn vào cái bình nước 10 ml cạnh bàn. Gần đây lượng nước tôi uống hơi nhiều một chút. Thường là nửa ngày uống hết một bình. Trong vài giây im lặng của tôi, những lời bình luận ngày càng phấn khích. Thấy chưa, tinh linh đại sư thật thần kỳ. Vớ vẩn, cho dù có triệu chứng này đi nữa, cũng có thể là do thiếu vitamin thôi. Bạn biết gì mà nói, trông như sắp cãi nhau nữa. Tôi nhanh chóng đổi giọng vui vẻ hơn. Đúng là gần đây tôi không khỏe lắm. Nói chưa xong, mẹ bạn trai đột nhiên mở cửa bước vào. Oan Oan, gọi ăn cơm. Sao không trả lời? Mang theo bát cơm và một đĩa mắt cá muối, không biết tôi đang làm gì. Thẳng tay đặt lên bàn. Tôi nhanh chóng nói với fan một câu ngắn. Rồi kết thúc live stream. Trương Nghị, tôi đã nói bao nhiêu lần. Ông vào phòng tôi nhớ gõ cửa đã mà. Ông không để ý và đáp lại. Con yêu, mẹ chỉ sợ con không ăn làm đau dạ dày thôi. Thôi, mau ăn đi. Mẹ không phiền nữa. Tôi cắn vào mắt cá trộn với cơm. Tâm trạng càng bực tức. Tin nhắn từ ban quản trị live stream nhắc tôi kiểm tra. Tin nhắn riêng từ tinh linh đại sư. Đừng ăn, biết đó là gì không? Bao nhiêu dấu hỏi trong đầu tôi, cảm thấy còn gì nữa. Sợ cô ấy nói lung tung với fan. Tôi bình tĩnh giải thích. Đây là mắt cá muối từ quê nhà tôi mang đến. Chỉ có ở đó mới có. Có lẽ cô chưa thấy. Tinh linh đại sư nói, nghĩ đến việc bạn uống các triệu chứng đau bụng dưới. Có phải xuất hiện sau khi ăn món này không? Dù thế nào đi nữa, đây là số của tôi. Có gì hãy liên lạc với tôi. Hừ, ghét nhất mấy kẻ mê tín này. Cái muỗng muối cuối cùng vẫn băn khoăn không ăn hết. Tôi bưng bát ra khỏi phòng. Trương Nghị vội vàng đón lấy, để lại một muỗng mắt cá. Ông nhăn mặt nhìn tôi. Oan Oan, còn một muỗng này. Mau ăn hết đi. Tôi dọn luôn. Tôi né tay ông. Không ăn nổi, tôi tự dọn được. Nghe vậy, giọng Trương Nghị cao vút. Sao lại không ăn hết? Đó là do tôi vất vả nhặt ra. Công phu muối kỹ. Mang từ quê lên. Làm vậy là lãng phí. Bạn trai đang chơi game trên sofa. Bực dọc ngắt cuộc cãi vã. Chỉ là muỗng mắt cá. Mẹ tôi vất vả mang về. Cô ăn đi là xong. Khiêu khích gì chứ? Thế sao anh không ăn đi? Tôi xúc muỗng mắt cá còn lại. Thách thức đưa lại gần. Đưa đến miệng anh. Anh không buồn ngẩng đầu. Nuốt gọn luôn. Gần như ngay lập tức, Trương Nghị hét lên từ sau. Anh không được ăn. Tôi quay đầu nhìn ông. Thấy Trương Nghị vừa cười mím môi. Sắc mặt trở nên âm trầm như sắp đổ nước. Nửa ngày sau, tôi lặng lẽ quan sát bạn trai. Anh như thường lệ. Ngoài việc uống nhiều nước, không có gì bất thường.
Đến tối, Trương Nghị như trở lại dáng vẻ hiền lành của bà ấy. Trên bàn ăn, vẫn có đĩa mắt cá muối như cũ. Không biết có phải vì vụ cãi vã ban ngày không? Nhìn những viên mắt cá tròn đỏ, tôi chẳng muốn ăn chút nào. Dì à, mọi người ăn trước đi. Tháng này tôi chưa phát live stream đủ giờ. Tối nay phải bù. Tôi múc một bát cơm trắng, định tìm cớ trở lại phòng. Đợi chút, Trương Nghị gọi tôi lại. Vẫn nhiệt tình nói, mang cả mắt cá theo mà ăn. Ăn nhiều cái này tốt cho cơ thể, giúp sinh còn tốt. Tôi không từ chối. Bật phần mềm live stream, chỉnh góc camera, để đĩa mắt cá trong khung hình. Thấy tôi ăn cơm, fan rôm rả bàn tán. Oan Oan, hôm nay ăn gì vậy? Sitoji mơ hôm nay không nhảy mà làm mắc băng à? Những viên to to như mắt cá kia là gì thế? Đặc sản vùng nào vậy? Tiện thể tôi tiến camera lại gần hơn. Đây là mắt cá muối, gọi là muối đá mắt. Đặc sản vùng tôi. Có ai từng ăn chưa nào? Nhìn khắp màn hình không ai từng ăn. Lòng tôi chill xuống. Các fan từ khắp mọi nơi, mà không ai ăn mắt cá muối này. Thật kỳ lạ. Lúc này Tinh Linh Đại Sư lại gửi yêu cầu kết nối. Tôi do dự một lúc, vẫn chấp nhận nối máy. Cô gái bên kia vẫn không trang điểm. Khí chất tiên phong đạo cốt trong bộ đồ cổ trang xanh của cô thật sự hiện rõ. Bụng cô hiện có ít nhất 108 cô sẽ. Chưa kịp nói xong, cô ấy đột nhiên ngừng. Tôi cũng để ý cách cô nói. Vừa buồn cười vừa lạ lùng. 108 đứa con. Trong bụng tôi, đến heo nái cũng không dám sinh nhiều. Không phải con, là trứng. Tôi chẳng muốn chơi đố với cô ấy. Nói thẳng, mai tôi đi bệnh viện chụp phim. Nếu đúng cô nói thật, chương trình đi vào khoa học cũng phải mời tôi quay. Tinh Linh Đại Sư thở dài trước sự nghi ngờ của tôi, rút ra một lá bùa vàng. Nhờ ký hiệu này, cô sẽ hiểu trong giấc mơ. Nói xong, bùa tự nhiên cháy lên. Trước khi ngủ, tôi không thể không nhớ hình bùa. Nhớ đến buồn ngủ. Đang nghĩ, buồn ngủ ập đến, tôi lăn ra ngủ. Ban đêm, tôi cảm thấy bụng giật giật đau dữ dội. Mũi và cổ họng tôi đau rát. Có ngọn lửa trong bụng, đốt khô tất cả nước trong cơ thể. Tôi lao vào nhà vệ sinh, mở vòi nước. Tiếng nước chảy ọc ạch, nhưng không có giọt nước nào. Trong gương tôi, khuôn mặt khô khốc, tứ chi teo lại, đen sạm, bụng bất ngờ nhô cao bất quy tắc. Nhưng người phụ nữ trong gương đột nhiên cử động. Đôi mắt vô hồn lạnh lùng nhìn tôi. Đôi môi khô nứt hé mở. Nói đi nói lại giết tôi. Giết tôi, Tôn lão bản. Bạn trai tôi lắc tôi mạnh, miệng cáu kỉnh gọi tên tôi. Thấy mặt anh đen như nhọ nồi, tôi đột nhiên cảm thấy an tâm. Chuyện gì thế? Tôi lau mồ hôi lạnh trên trán, cầm điện thoại ra khỏi phòng. Không có gì, tôi vừa gặp ác mộng. Anh ngủ tiếp đi. Tôi nhanh chóng lấy số Tinh Linh Đại Sư, gọi điện. Vừa kết nối, tôi vội vã hỏi về giấc mơ đó. Nếu cô tiếp tục ăn món đó, giấc mơ đó sẽ nhớ lại cảnh trong mơ. Tôi gần như khóc vì sợ hãi. Vậy bây giờ tôi phải làm gì? Đến bệnh viện à? Trương Nghị không biết từ lúc nào đã đứng sau tôi. Bệnh viện gì? Oan Oan, con không khỏe sao? Tôi sững sờ. Tay cầm điện thoại không biết nên ngắt hay tiếp tục. Tiếng Tinh Linh Đại Sư trong tai nghe. Ông ấy là người mang mắt cá muối cho cô à? Tôi không phản ứng, cũng không ngắt máy. Thấy tôi không phản ứng, Trương Nghị cười nói, ăn hết hũ mắt cá. Mai tôi đưa cô và con trai tôi về quê. Tinh Linh Đại Sư nhẹ nhàng nói, nếu trứng trong bụng cô đã thành hình, ông ấy có thể ép cô về tổ. Thời gian của cô không còn nhiều,